Ngồi trong quán cà phê ở Little Sài Gòn, tôi thấy mùi phở nghi ngút hòa chung với hương latte Starbucks. Tôi là Lan, 25 tuổi, sinh ra ở Mỹ, con gái của má Hoa, một người tị nạn năm 1975. Cuộc đời tôi giống như một sợi chỉ bị đứt đoạn giữa hai thế giới. Một bên là phong tục Việt Nam rườm rà má cố giữ, một bên là lối sống Mỹ nhanh gọn, tự do tôi luôn thèm khát. Hồi nhỏ tới giờ, tôi ghét nhất là Tết Nguyên Đán. Cứ gần Tết, má dậy từ 4 giờ sáng, lụi hụi gói bánh tét bằng lá nhập từ Việt Nam, chưng mâm ngũ quả đủ màu, rồi thắp nhang cúng ông bà. Má hay nói, con ơi, phải giữ hồn Việt chớ. Giọng má run run như sợ mất mát, nhưng trong mắt tôi, nó rườm rà dữ lắm. Trong khi bạn bè Mỹ treo đèn Giáng sinh rồi ăn turkey nhanh gọn, nhà tôi phải cúng kiến quỳ lạy hàng giờ. Nhiều lúc tôi nghĩ, má ơi, mình sống ở Mỹ rồi, ai còn làm mấy cái này nữa, con chỉ muốn sống kiểu Mỹ thôi. Năm tôi 16 tuổi, xung đột bùng lên. Má bắt tôi mặc áo dài, phụ má bày mâm cúng. Tôi cãi, con bận đi party với bạn má à, cái này phiền phức quá, con không muốn. Má khóc, kể về hồi vượt biên. Má chèo thuyền chạy trốn, mất anh trai ngoài biển, rồi qua Mỹ trắng tay. Má hy sinh để con có tự do, nhưng tự do không phải là quên gốc gác. Tôi bỏ đi, lòng nặng trĩu. Đêm đó nằm trên giường, tôi tự hỏi, có phải mình đang đánh mất cái gì quý giá mà chưa kịp hiểu? Sáng hôm sau, 10 bánh tét còn phảng phất trong nhà. Má ngồi lặng bên bàn thờ, mắt đỏ hoe. Tôi thấy thương nhưng cũng bất lực. Ở Mỹ, tôi có mọi thứ, trường tốt, bạn bè đa văn hóa, công việc mơ ước. Tôi khoái đi brunch cuối tuần, đi hiking, sống nhẹ nhàng, không vướng nghi thức nào hết. Nhưng mỗi dịp Tết hay giỗ chạp, má lại biến căn nhà nhỏ thành Việt Nam thu nhỏ, với nhang khói nghi ngút. Tôi thầm nghĩ, ở Mỹ, người ta sống cho hiện tại, đâu cần mấy thứ phức tạp này. Lên đại học ở New York, tôi như cá gặp nước, ăn burger thay cơm, hẹn hò trai Mỹ, bỏ luôn tiếng Việt. Bạn bè khen cool, nhưng trong lòng tôi nhiều khi trống trải. Một lần, tôi bị người ta kêu China Girl giữa đường, nhói tim ghê. Nhớ má từng kể hồi mới qua Mỹ cũng bị kỳ thị vì giọng lơ lớ. Má nói, phong tục Việt là cái khiên che chở má. Tôi thì chỉ thấy nó như gánh nặng. Năm 22 tuổi, biến cố thiệt sự ập tới. Má gọi điện, ông ngoại mất rồi, con về đi. Trong tang lễ, phong tục Việt hiện ra rõ hơn bao giờ. Cúng bái, tụng kinh, quỳ lại, áo tang trắng. Tôi thấy ngợp, nhưng khi nhìn di ảnh ông, nhớ lại những buổi ông kể chuyện qua video call, chuyện quê hương, chiến tranh, ước mong con cháu giữ lấy cội nguồn, tim tôi nghẹn lại. Ông từng nói, phong tục không phải rườm ra, mà là sợi chỉ nối quá khứ với tương lai. Đêm đó, tôi và má cãi nhau lớn. Tôi la, con không muốn sống kiểu này, con muốn tự do như người Mỹ. Má khóc, tự do gì khi con quên mình là ai? Má làm neo 12 tiếng mỗi ngày để nuôi con học. Phong tục này là cách má giữ Việt Nam trong tim. Tôi lái xe bỏ đi, dừng ở quán phở quen. Ăn xong, tôi khóc như mưa. Thì ra cái rườm rà tôi ghét lại là tình thương má dành cho tôi. Sau đó, tôi tham gia một nhóm Việt trẻ online. Họ cũng từng ghét Tết, nhưng giờ tìm cách dung hòa, làm bánh tét bằng microwave, cúng ông bà qua Zoom. Một bạn chia sẻ, hồi nhỏ tôi chán phong tục, nhưng khi bà mất, tôi hối hận. Giờ tôi dạy con phiên bản đơn giản, vừa BBQ Mỹ, vừa kể chuyện Việt. Tôi thấy lòng mình rung động, biết đâu mình cũng tìm được cách dung hòa. Má ép tôi về Việt Nam một chuyến. Lần đầu đặt chân xuống Sài Gòn, tôi choáng ngợp. Mùi đồ ăn đường phố, tiếng rao, nhịp sống nhộn nhịp. Về làng quê ông ngoại, tôi thấy Tết giản dị mà ấm cúng. Một bà cụ nói, phong tục không phải rườm rà, đó là cách tụi tôi thương nhau. Tôi thử gói bánh tét, tay vụng về, nhưng vui lạ. Trở lại Mỹ, tôi kể cho má, con hiểu rồi, không phải giữ hết, mà giữ cái nào thực sự có ý nghĩa. Nhưng xung đột chưa xong, bạn trai Mỹ càng nhằn, sao em phải phức tạp vậy, chỉ cần sống vui thôi. Tôi chợt nhận ra, sống kiểu Mỹ không có nghĩa là bỏ việc, mà là biết hòa vô. Sau chuyến đi Việt Nam, tôi quyết định thay đổi. Tôi tổ chức Tết kiểu mới, mâm cơm đơn giản, bánh tét ăn kèm salad Mỹ, mời bạn bè đa sắc tộc cùng tham gia. Má đầu tiên hơi lạ, rồi cười. Con gái má lớn rồi. Hai má con nói chuyện nhiều hơn. Má kể lại hành trình vượt biên, còn tôi kể về đời sống Mỹ. Hóa ra, phong tục đâu phải cứng nhắc, nó có thể mềm mại, tùy mình làm sao để hợp với cuộc sống. Tôi tham gia cộng đồng Việt kiều trẻ, tổ chức workshop Tết hiện đại ở Houston, dạy trẻ em nấu phở nhanh, kể chuyện lịch sử qua game app.
Có bé gái 10 tuổi nói, hồi trước tụi con ghét Tết, giờ con thích vì nó giống party Mỹ mà vẫn có hồn Việt, nghe mà rưng rưng. Bạn trai Mỹ ban đầu khó chịu, nhưng tôi nói, phong tục là một phần của em, cũng như burger là một phần của anh. Mình thử hòa lại với nhau đi. Giờ ảnh chịu mặc áo dài mỗi dịp Tết, ăn bánh tét cười ha hả. Tôi thấy vui vì đã tìm được nhịp cầu. Giờ nhìn lại, tôi hiểu, cha mẹ hy sinh để tụi tôi có tự do, nhưng tự do thật sự là quyền được chọn giữ cái gì. Không phải sống kiểu Mỹ hay sống kiểu Việt hoàn toàn, mà là sống kiểu Việt Mỹ, mạnh mẽ, đa dạng, vừa gốc vừa ngọn. Tết năm nay, nhà tôi rộn ràng, má cười. Thấy không, hồn Việt vẫn còn đây nè. Tôi ôm má, lòng ấm áp. Câu chuyện của tôi chỉ là một trong hàng triệu câu chuyện Việt kiều ngoài kia, những người đang loay hoay tìm chỗ đứng giữa hai thế giới. Nếu bạn đang nghe, có thể bạn cũng từng thấy phong tục rôm ra. Nhưng hãy thử nhìn lại, đôi khi trong cái rôm rà đó là tình thương, là gốc gác, là sức mạnh. Phong tục không phải gánh nặng, nó là món quà ông bà để lại. Tụi mình có thể biến nó thành phiên bản riêng, nhẹ nhàng, hiện đại, miễn sao còn giữ sự chỉ nối quá khứ với tương lai. Cảm ơn bạn đã lắng nghe câu chuyện của tôi. Giờ thì tới lượt bạn. Câu chuyện của bạn là gì?